Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV, nơi mà chúng mình sẽ giúp các bạn trong quá trình chinh phục tiếng Việt. Video ngày hôm nay sẽ là một video tiếp theo trong chuỗi video đặc biệt của chúng mình. Và trong video này, hãy cùng chúng mình nói về sự tự tin vào bản thân nhé. Chúng ta thường ít khi quan tâm đến sự tự tin trong cuộc sống, nhưng bạn biết không, mọi người nói là fake it until you make it. Và dường như câu này rất là đúng và cần được áp dụng ở mọi lĩnh vực trong cuộc sống. Bạn có tự tin vào bản thân mình không? Bạn có thấy hài lòng với bản thân mình? Bạn biết đấy, mọi người thường không coi trọng sự tự tin vào bản thân, nhưng đây thực sự là một kỹ năng mà mọi người cần phải học hỏi. Vậy tại sao bạn phải tin vào bản thân mình? Câu trả lời thì đơn giản lắm. Không một ai là hoàn hảo cả, và không một ai biết được hết tất cả mọi thứ. Chúng ta luôn so sánh mình với người khác và thấy người ta hơn mình. Nhưng thực tế là tất cả mọi người đều có những khó khăn riêng, và không có ai là sống một cuộc đời suôn sẻ và hoàn hảo từ đầu đến cuối. Vậy nên, điều cần làm bây giờ là đừng nên so sánh mình với những người khác, vì bạn là một cá thể độc đáo và duy nhất. Hơn nữa, đừng nên tập trung vào những khuyết điểm của bạn hay những điều làm cho bạn thất bại trong quá khứ. Thay vào đó, hãy chuyển sự tập trung của bạn sang những điểm mạnh của bản thân và những điều bạn đã đạt được trong cuộc sống. Hãy viết một tờ ghi chú nhỏ để động viên bản thân mình và nhắc nhở chính mình về tất cả những điều tuyệt vời mà bạn đã làm. Để đến bất cứ khi nào bạn cảm thấy thiếu động lực và thiếu tự tin vào bản thân, bạn có thể đọc đi đọc lại tờ ghi chú đó và nhắc nhở bản thân mình về những thành tựu mà bạn đã đạt được. Không một ai có thể giúp đỡ bạn, trừ khi người đó chính là bạn. Hãy tin tưởng vào bản thân mình và tin tưởng là bạn có thể làm tất cả mọi thứ mà bạn đặt hết tâm huyết vào nó. Cuộc sống này quá ngắn ngủi để lãng phí nó vào việc hối tiếc những điều trong quá khứ hay lo lắng về những điều trong tương lai. Hãy sống ngay bây giờ và hãy sống thật tự tin bạn nhé! Và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé.